Rồi, chào các bạn. Ngày hôm nay thì mình sẽ tiến hành mở hộp cái gói hàng mà mình vừa mới nhận được từ AliExpress. Gói hàng này thì được chuyển cho mình trực tiếp từ bên Trung Quốc về ha. Thì mình mới nhận cách đây khoảng tầm 2 tiếng thôi. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình mở hộp, và đây là cái đèn LED để gắn vào đèn pha của cái chiếc Mitsubishi Xpander của mình. Thì các bạn nhớ like và subscribe để mà khi mình sẽ tiến hành mình gắn vào trên xe, và mình sẽ hướng dẫn các bạn gắn như thế nào, và cũng như là sẽ tiến hành test thử coi là cái đèn này nó có tốt hay không ha. Rồi, đây là cái hộp của sản phẩm đây. Cái hộp sản phẩm thì cũng đơn giản thôi. Hãng Northside này thì nếu như các bạn có coi những cái review ở trên mạng, trên YouTube á, thì hãng này cũng khá là phổ biến ở bên Nhật Bản và cũng như cả Mỹ luôn. Mặc dù là đây là hàng Trung Quốc nhưng mà nó cũng khá là phổ biến ha. Thì nó cũng có tên tuổi đàng hoàng, chứ không phải là những cái dòng LED no name, không có thương hiệu rõ ràng như là đang bán tại thị trường Việt Nam mình. Rồi thì cái này mình đặt ở trên AliExpress thì nó tốn của mình khoảng tầm 2 tuần để được chuyển về tới Việt Nam, và free ship nha, mình không tốn tiền ship ha. Rồi ok, mình mở cái hộp ra thì trong này nó sẽ có hướng dẫn sử dụng. Hướng dẫn sử dụng thì nó cũng chỉ hướng dẫn mình cái cách là tháo ra đèn ra như thế nào và gắn đèn vào như thế nào thôi, cũng không có gì chi tiết lắm. Rồi ok, đây là cái phần đèn của mình. Trong một hộp sẽ có 2 đèn. Cái đèn LED này á, thì là cái dàn đèn LED mà ở hai bên, nó có 2 dải LED ở hai bên, và ở dưới là nó có cái phần tản nhiệt bằng nhôm. Cả cái phần thân đèn cũng bằng nhôm luôn nha các bạn. Rồi cái vòng tròn này mình có thể tháo ra để lát nữa khi mình gắn vào xe thì nó sẽ dễ hơn. Mình không để nguyên như vậy, mình gắn vào xe và mình sẽ tháo ra. Cái vòng này thì được làm bằng nhựa ha, nó cũng không có gì quan trọng lắm đâu, nó chủ yếu nó giữ cái bóng ở trong cái chóa đèn thôi. Rồi cái đèn này thì mình nhìn thấy nó làm rất là tỉ mỉ, tinh xảo, chất liệu cũng rất là chắc chắn. Đối với cái hàng như thế này thì mình nhìn là mình thấy nó cũng khá là đảm bảo khi mà các bạn xài ở thị trường Việt Nam. Đây là cái phần tản nhiệt và đi kèm là cái quạt ha. Rồi còn ở đây cái loại này thì nó không có tích hợp chung cái phần nguồn vào trong cái phần quạt, cho nên là nó sẽ làm cho cái hiệu suất tản nhiệt nó sẽ tốt hơn rất là nhiều. Đây mới là cái phần nguồn nè, cái phần nguồn nó tách riêng ra và được in thương hiệu rõ ràng luôn, cho nên các bạn cũng sẽ không phải lo. Rồi các bạn nhớ subscribe, like và nhớ click cái notification bell để được thông báo khi có video clip mới nha. Rồi ok, cảm ơn các bạn nhiều và xin hẹn gặp lại trong video clip lần sau. Bye bye.